Lộc Nguyễn xin trình bày, và Lộc Nguyễn cũng xin gửi bài này đến một phương xa và gửi tặng cho một người để làm kỷ niệm. I love you. Trích đoạn Kiếp nào có yêu nhau, Tony Hoàng, Lộc Nguyễn thể hiện. Mộ Dung đại ca. Quê Minh ơi, em hờn trách đại ca lắm, có phải không? Dung đại ca. Quê Minh, đại ca đã chọn cho mình một con đường. Đại ca, con đường gì? Nghĩa là đại ca đã chọn cho mình một con đường duy nhất, để tạo cho người mình yêu được hạnh phúc trăm năm, cho nàng yên tâm mà cất bước theo chồng không quán hờn đại ca, vì đã tạo ra lâm cảnh đoạn trường. Không, anh không thể nào bỏ rơi em trên đoạn đường lắm mà gian cùng. Em chỉ có một mình thì buồn biết bao nhiêu. Ngày tháng qua đi rồi sẽ quên dần, nay mình không thành duyên nợ thì xin hẹn kiếp sau cho tình nghĩa được vuông tròn. Xin hãy cho tôi niềm mơ ước sau cùng, xin hãy cho tôi tạo dựng một thiên đường bên kia thế giới, để chờ ngày gặp gỡ với người yêu. Kẻ chết cô đơn thường hay mộng mị, tự an ủi mình trong giấc ngủ thiên thu. Rồi đây ta sẽ chết ở một mình, giữa sa mạc khô khan, giữa đồng quang cỏ cháy. Điều đó có thể xảy ra cho đại ca, và tất cả do nơi trần đình. Không, một chung đại ca, dù cho chúng ta có phải xa nhau, mỗi đứa một nơi, mỗi người một ngà, nhưng em vẫn cầu mong cùng Thượng Đế phù hộ cho anh trên vạn lối sông hồ. Cho anh được bình yên trong cuộc sống sau này, rồi đời em có như thế nào cũng mặc, miễn sao anh còn sống mãi với thời gian. Nếu như mai mốt này mặt đất văng, dù cho em ở một phương trời nào thì em cũng không
tội của mình đã trót gây ra. Đại ca, trời ơi, tại sao đại ca không cầu xin một điều gì khác? Tại sao đại ca không hiểu gì nỗi khổ của quê mình? Quê mình nhìn ta làm ta biết, quê mình đừng buồn khi chưa hiểu được ta. Đã bao năm chung sống tuổi dài khờ, đối với quê mình ta chắc chiêu từng kỷ niệm. Những kỷ niệm xưa đại ca đã đốt rồi trong ảo tưởng, thì em chỉ còn lại đây một mớ tro hồi thương nhớ chuyện ngày qua. Thơ chúng mình còn trong tuổi ấu thơ, đời sống đẹp và vui, nhưng thời gian đã giết mòn tuổi ngọc, định mệnh tạo ra bao cay đắng số phận con người. Để đến giờ này em khóc hơn lẻ lối, như chim bay một mình giữa trời thu, không biết về đâu trong bóng tối đêm dài chờ quá một ngày. Lời của em dời như trách hờn đại ca. Không, đại ca ơi, em nào dám hờn trách đại ca, chỉ vì em là một chiếc bóng đơn côi thui thủi giữa đêm trường giá lạnh. Đã từ lâu em biết thân em vụng về xấu xí, thì làm sao sánh được với người ta má đỏ môi hồng. Cho nên em cúi mặt làm thinh mà khóc chuyện không thành. Đêm cần đêm nằm gối đầu trên đêm co, giấc ngủ chập chờn bao mộng mê buồn đắng. Cơn gió nào thoáng nhẹ lên cao, khua hàng cây đổ lá bên truyền nón sầu xanh. Em thức giấc giữa màn đêm mù tối, nghe tiếng lũ chim xa vừa vô cánh bay. Minh ơi, đừng nói gì thêm nữa khiến cho đại ca thêm buồn. Chỉ có một mình em buồn thôi, chứ đại ca làm sao buồn. Khi đại ca cầu xin với đại hàng, ban cho đại ca một giây nhân tuyệt sắc. Quê Minh ơi, làm sao em hiểu được lòng anh. Anh cầu xin người ban cho anh một giai nhân tuyệt sắc, đâu phải để đóng vai trò hèn mạt. Đối với người tình mình đã trót nắng lòng yêu, đó chẳng quá là anh muốn hy sinh để trả nợ về với người chồng chưa cưới. Mai mốt đây người ta cứ hành hôn còn gì đâu mà mơ ước đua đòi. Tình xưa khép lại từ đây, người về đất tông buồn này nào.